phụtùng.com xin giới thiệu các bạn đĩa thắng trước của xe Mio Luvi S nha quý vị. Đĩa nhỏ quý vị nha, đĩa này nó giống đĩa của Sirius Novo nha quý vị, nhưng mà nó kích thước nó nhỏ hơn nha quý vị nha. Nó tầm đường kính tầm 19 nha quý vị.